Hello, xin chào mọi người. Ngày hôm nay mình sẽ kể cho các bạn về chuyến đi Hà Giang của mình. Trong cái video này mình sẽ hướng dẫn tất tần tật về cách di chuyển cũng như là những cái kinh nghiệm mà mình đã có được trong chuyến đi Hà Giang. Nhắc đến Hà Giang, nhiều người nghĩ ngay tới những cánh đồng hoa tam giác mạch chiếm trọn một góc trời đồi núi Tây Bắc. Hà Giang không chỉ có hoa tam giác mạch mà còn có những cung đường đèo quanh co và những thửa ruộng bậc thang quyến rũ. Hà Giang là một trong những chuyến du lịch miền Bắc thú vị nhất, sẽ đưa bạn khám phá vùng đất xinh đẹp, nét đẹp bản sắc của con người vùng cao phía Bắc. Hãy cùng theo chân tụi mình nhé. Hi, xin chào mọi người. Đây là sân bay Tân Sơn Nhất, nhà chờ sân bay Tân Sơn Nhất vào lúc 22 giờ đêm. Bánh tanh luôn các bạn ơi. Không có ai hết. Tụi mình đón chuyến bay lúc 22 giờ 30 từ Sài Gòn đi Hà Nội của hãng hàng không Vietnam Airlines, và tụi mình tới Hà Nội lúc 12 giờ đêm, nghỉ lại Hà Nội một đêm, và ngày hôm sau 9 giờ tối tụi mình lên xe bằng phấn đi Hà Giang. Cái lúc mà tụi mình đi á, là hãng hàng không Vietnam Airlines chỉ có chuyến bay trễ nhất trong ngày hoặc là sớm nhất trong ngày để đi Hà Nội thôi. Cho nên là tụi mình quyết định chọn cái chuyến bay trễ nhất để có thể có nhiều thời gian nghỉ ngơi hơn. Một phần là do tụi mình cũng không có quá gấp gáp về mặt thời gian. Là ngay 2 tô phở. Tụi mình sẽ chờ xe ở bến xe Mỹ Đình các bạn. Thì ở đâu cũng vậy, những cái khu vực như là bến xe nó luôn tiềm ẩn những cái nguy cơ. Thì tốt nhất là các bạn người đâu của đó, để cho cái chuyến đi chơi của mình nó được thành công tốt đẹp. 8 giờ tối. Mình đi xe nào ấy? Dạ, bằng phấn không? Đi mấy người đấy? 2 người. Đúng rồi, con ấy nhỉ? Một xe này. Đây là chỉ cần mang hành lý vô đây thôi nha mọi người. Mang nhiều là xong xe bật rộng á. Há mì không cho mì nữa. Mì của nhà Si Giang Sơn. Há mì Thì coi coi là con mèo ở đang trong chỗ. đây là ghế của người mà con người ngồi vậy, còn mèo nằm vậy nằm. Tụi mình tới Giang Sơn Hostel ở Hà Giang lúc 3 giờ sáng, và các bạn cũng có thể thuê xe máy ở Giang Sơn Hostel luôn. Khi mà các bạn thuê xe máy ở đây thì các bạn sẽ được cung cấp chỗ nghỉ cho tới khi các bạn bắt đầu chuyến hành trình khám phá Hà Giang. Và chỗ nghỉ được cung cấp miễn phí khi bạn thuê xe máy nha. Chi phí thuê xe máy ở đây là 200.000 một ngày cho những chiếc xe dưới 110 phân khối như là Way, Play hay là Sirius. Còn đối với những chiếc xe có phân khối lớn hơn như là Future hay là Winner thì giá thuê nó sẽ khác. Bây giờ là mình đang ở đây, anh chị mình lái xe, mình ra ngoài cửa này, mình rẽ phải đi 400m là có một cây xăng beta trái. Mình đi 3 km là đến ở có một số khu ở trung tâm thành phố ạ. Mình đi 47 cây là đến Cổ Châu Cấm Bạ và Núi Đô Cô Tiên. Cổ Châu Cấm Bạ và Núi Đô Cô Tiên, hai cái điểm này là nó ở hai mặt đường nên mình sẽ dựa đây sẽ thoải mái, mất thời gian nhiều cho hai điểm này ạ. Giờ mình từ Cấm Bạ lên đến đây là khoảng 20 và 40, mình sẽ bỏ qua cái khu 40 này, nó xa và vắng. Nên chị mình đi cái khu 20 này nó ngắn và nó phải đẹp hơn ạ. Dùng đến đêm bây giờ mình sẽ nghỉ ra trưa về ra đi đến đây là nửa ngày và hơn 90 km rồi ạ. Từ Yên Minh lên đến đây là có những điểm đẹp như dốc Thủ Mã, nhà bao thì mình sẽ lên cái đường 27 cây này để mình luôn trải ngủ. Buổi sáng ngày mai là mình sẽ đi Cồn Cờ để phía Bắc. Mình sẽ chạy về lại cái đường 25 cây này để mình về lại đồ ăn trưa. Rồi mình đi mỏ đá cô đơn, nếu như mà mình lên trên đó thời tiết là đổi chiều không mưa thì mình mới đi mỏ đá cô đơn ạ. Còn nếu như mà chiều vẫn mưa thì là mình sẽ bỏ qua mỏ đá cô đơn. Rồi mình đi ở mát thì đèo ngồi xung nhau cuối mình sẽ về lại nhà gặp. Cái đoạn đường này là người ta đang tu sửa 18 km, trời nắng thì là mình đi kiểu là vẫn đi được, nhưng mà trời mưa thì làm sẽ bỏ qua vì nó là lộ lại đường nó bẩn này. Thì chị sẽ phải quay lại về cái đường này để chị dễ vào đây tem 182 này, nó cách thị trường 26 km. Chị đấy ăn trưa rồi chị có thể đi chào đường suối Bản Án, xong rồi chị sẽ phải quay lại để chị về lại đi vào ngủ. Cái đường này thì đường 6, trời mưa thì nó lầy lội nên mình sẽ bỏ qua cái đường này. Xong rồi sáng ngày mai là chị đi thác Dâu Dài, nên chị sẽ phải quay lại ở cái đường DT181 này để chị về lại bên ngoài rồi về lại Hà Giang. Để chị đi trên đường nếu như mà sẽ có gặp vấn đề về xe cộ thì mình liên hệ với hai số này để bên em hỗ trợ nhé.
thủ tục cho thuê xe máy thì bạn sẽ làm hợp đồng cho thuê xe máy với Giang Sơn Hostel và đóng phí. Và bạn sẽ không giữ kè vẹt xe hay bất cứ giấy tờ gì khác liên quan tới xe. Cho nên nếu đi dọc đường bạn gặp bất cứ sự cố gì hay là bị công an thổi vô thì hãy gọi điện thoại cho nhà xe để được hỗ trợ nhé. Đây cũng là một cái điểm mà mình chưa hài lòng đối với Giang Sơn Hostel. Theo mình thì trong tương lai Giang Sơn nên để khách của mình được cầm cái bản photo hợp đồng để phòng trường hợp trong cái chuyến hành trình bị công an kiểm tra giấy tờ thì mình có thể chứng minh được đây là xe mình đi thuê. Theo mình biết thì Giang Sơn Hostel là một đơn vị rất là uy tín ở Hà Giang trong việc cho thuê xe máy và các dịch vụ liên quan tới du lịch Hà Giang. Nên các bạn cũng đừng quá lo lắng nhé. Và một điều không kém phần quan trọng khác đó là hãy lựa chọn cho mình một chiếc xe thật tốt. Hãy kiểm tra thắng xe, thắng trước, thắng sau, kiểm tra lớp xe coi nó có quá mòn không, kiểm tra kim xăng coi kim xăng có hoạt động không. Trong cái chuyến đi này bạn sẽ phụ thuộc rất nhiều vào chiếc xe của mình, cho nên nếu mà chiếc xe nó có trục trặc gì thì sẽ rất là phiền cho bạn, rất mất thời gian. Ra phía bên ngoài thì sẽ có người hỗ trợ bạn buộc dây, ràng hành lý của bạn lên xe máy. Sáng cái hôm đầu tiên ở Hà Giang thì trời đã đổ một cơn mưa rất là lớn. Thời tiết ở Hà Giang thì rất là thất thường, cho nên bạn nào có ý định đi du lịch Hà Giang thì nhớ chuẩn bị cho mình áo mưa nhé. Và điều đầu tiên mà các bạn nên làm đó là đi đổ xăng. Thì cái lúc này là cái lúc mà các bạn kiểm tra coi kim xăng nó có hoạt động hay không nè. Hành trình trong ngày đầu tiên của tụi mình thì tụi mình sẽ xuất phát từ thành phố Hà Giang dọc theo quốc lộ 4C đi qua xã Quảng Bạ tới thị trấn Yên Minh và sau đó là tới xã Lũng Cú nghỉ đêm tại làng Lô Lô Chải. Tổng quãng đường vào khoảng 130 km. Nghe 130 km có vẻ dễ dàng nhưng mà nó là đường đèo và có rất là nhiều đoạn quanh co khúc khuỷu, rất là khó đi và đường còn đang thi công nữa. Cho nên các bạn phải đi hết sức cẩn thận. Và đối với những bạn nào ở trong Nam trước giờ chưa có đi qua những cung đường đèo ở miền Bắc thì đây sẽ là một chuyến đi mang lại cảm giác mạnh cho các bạn. Tụi mình đi Hà Giang vào tháng 3 thì cái thời điểm này là mùa hoa ban, cho nên hai bên đường có rất nhiều hoa ban nở rất là đẹp. Tụi mình khởi hành khá là sớm, lúc này là khoảng 7 giờ kém, đi chung với mấy em học sinh luôn nè. Và mình để ý những cái dòng sông ở đây, sông nào nó cũng có một cái màu xanh ngọc bích rất là đẹp, rất là lạ. Những km đầu tiên của hành trình cũng rất là chill thôi các bạn, không có gì khó khăn hết. Đi đường trường. Dọc đường đi các bạn sẽ thấy có rất nhiều cảnh đẹp khiến bạn phải xuống xe chụp hình. Và các bạn hãy lưu ý là đường hẹp cho nên là các bạn hãy tìm một chỗ nào đó thật là rộng rãi để mà tấp xe vào cho an toàn nhé. Hà Giang có rất là nhiều cảnh đẹp sẽ khiến cho bạn phải ngước nhìn, nhưng mà đừng có quên là mình đang lái xe nha. Phải chú ý lái xe, đảm bảo an toàn cho mình trước. Dọc đường đi các bạn có thể bắt gặp những phiên chợ của người dân vùng cao. Bạn nào mà muốn tìm hiểu cái đời sống của người dân ở đây thì rất là phù hợp. Xe tải rồi đi đường đã nhỏ rồi. Ủa cái thông ở đây nó lạ quá, nó y như nước ngoài ha. Nè, thấy để không? Nó không giống như thông Đà Lạt, nó nhọn lên luôn, giống như thông nước ngoài vậy. Có cà phê.
Có cà phê. Cà phê nóng không? Dạ. Ok. Có gì ăn nhanh? Có khoai, có trứng, xích thịt nướng. Xúc xích thịt nướng không? Thích thịt nướng thì Xích là 10.000. Nhất xích đi cho nhanh, để thịt nướng là phải đợi lâu. Ok, xúc xích đi. Hai xích. không lên năm que đi, 5 que đi ha. Dạ. Với lại 5 vé xích. Cà phê. Cà phê gì? cà phê gì? 2 cà phê nóng, Nóng. Cà phê sữa. cà phê sữa nóng, 2 cà phê sữa nóng. Anh chị ngồi view đấy. Dọc đường đi, nếu cảm thấy mệt, các bạn có thể ghé vào quán xá ven đường, ăn cho lại sức hoặc là làm một ly cà phê nóng. Cái lúc này là tụi mình thở ra sương luôn các bạn. Một số đoạn đường ở Hà Giang đang trong quá trình thi công, cho nên sẽ có những lúc bạn phải đi chung với những chiếc xe ben chở đá, chở vật liệu xây dựng như thế này. Cho nên các bạn hãy hết sức cẩn thận khi muốn vượt lên trên những chiếc xe này nhé. Vãi xe. Và tụi mình đã tới được địa điểm cây cô đơn, một trong những điểm check-in nổi tiếng ở Hà Giang này các bạn. Có rất nhiều bạn trẻ check-in ở đây, dừng xe và nghỉ tại đây để check-in với cây cô đơn. Và tất nhiên là tụi mình cũng không thể bỏ qua cơ hội check-in với cây cô đơn rồi, nhưng mà tụi mình dừng ở một phía xa hơn để không làm cản trở giao thông. Lùi xe ra tí em, đứng ở chỗ cái cột kia kìa. Lùi nữa. Đó. Có một lưu ý khi đi Hà Giang, đó là bạn phải có kỹ năng sử dụng Google Maps. Trong suốt chuyến hành trình, tụi mình đã sử dụng Google Maps liên tục để có thể đi được đúng đường, tới được đúng homestay. Ngoài ra thì trong cái trường hợp mà cái đường mà bạn định đi á, nó có xảy ra sự cố và bạn phải đi đường khác thì Google Maps rất là hữu dụng trong những tình huống như thế này. Và rất may mắn trong suốt chuyến hành trình của tụi mình thì tụi mình luôn bắt được tín hiệu 3G, 4G, cho nên là tụi mình lúc nào cũng có thể truy cập được Internet và xem Google Maps. Tụi mình sử dụng mạng Vinaphone nha các bạn. Sau khi đi qua cây cô đơn thì tụi mình đi tiếp cái đoạn đường cũng tương đối là xấu. Vượt qua cái đoạn đường này thì tụi mình sẽ tới được thị trấn Yên Minh. Những cái đoạn đường đang thi công như thế này thì tốt nhất là các bạn đừng có dừng lại chụp hình. Cho dù cảnh có đẹp tới đâu, tốt nhất là các bạn nên đi tiếp qua khỏi cái đoạn đang thi công và tìm một chỗ thực sự trống trải và an toàn để dừng lại chụp hình.
Thời tiết lúc mà tụi mình đi Hà Giang là vào tháng 3, trời vẫn còn khá là lạnh, cho nên các bạn nhớ trang bị găng tay và mặc áo ấm để giữ cho cơ thể mình được ấm trong suốt hành trình dài như vậy nhé. Ngoài ra thì các bạn cũng nên trang bị những loại thuốc chống đau bụng để cho mình có một chuyến đi thành công tốt đẹp nhé. Cuối cùng thì tụi mình cũng đã tới được thị trấn Yên Minh. Vậy là tụi mình đã hoàn thành được 50% quãng đường trong ngày đầu tiên rồi. Các bạn có thể ăn trưa tại đây và nghỉ ngơi lấy sức để tiếp tục cuộc hành trình đi tới Lũng Cú vào buổi chiều nhé. Sẽ có những đoạn đường nó xấu như thế này, và sau khi vượt qua cái đoạn đường này thì mình rất cay mắt vì bụi nó bay vô mắt. Mình phải dừng lại để lau mắt và nghỉ một chút. Cho nên nếu mà bạn nào kỹ có thể mang theo thuốc nhỏ mắt cho chuyến đi này. Cay mắt quá chịu không nổi. Hàng giấy rồi. Theo như mình biết thì người Kinh chỉ chiếm 13% dân số ở Hà Giang thôi, 87% còn lại là người đồng bào miền núi. Và những bạn nào ở trong Nam, nói giọng miền Nam ra ngoài Bắc chơi thì khi giao tiếp với người bản địa các bạn nhớ nói chậm chậm thôi để người ta hiểu được tiếng của mình. Đi một đoạn nữa là tụi mình tới được dốc Thẩm Mã rồi các bạn. Dốc Thẩm Mã được hiểu theo nghĩa đen là con dốc dùng để thẩm định sức ngựa. Tương truyền rằng xưa kia chính tại con dốc này người ta cho ngựa thồ hàng từ dưới chân dốc lên. Con ngựa nào mà lên đến đỉnh dốc vẫn còn khỏe là con ngựa tốt,
thì sẽ được người dân giữ lại nuôi. Những con ngựa nào đi hết dốc mà yếu, thở không ra hơi thì đã có chảo thắng cố nên những phiên chợ vùng cao đợi sẵn. Thì mấy bạn có biết cái món thắng cố là được làm từ lòng ngựa và nấu chung với nước dùng đó các bạn. Tức là những con ngựa nào mà yếu là sẽ bị đem đi làm thịt. Những em bé dễ thương vùng cao này đang làm một công việc là cho du khách thuê những chiếc quẩy táo được chất đầy những bông hoa xinh đẹp để du khách có thể chụp hình. Thì ở vùng cao miền Bắc người ta gọi những cái gùi như thế này là quẩy táo nha các bạn. Trên con đường đi tới xã Lũng Cú, Hà Giang thì các bạn sẽ đi qua xã Má Lé. Thì nếu mà các bạn trên đường đi mà có thấy có những cái cột mốc mà nó ghi là Má Lé hay là Ma Lé thì có nghĩa là các bạn đang đi đúng đường nha. Và càng tới gần Lũng Cú thì thời tiết càng lạnh nha các bạn, bởi vì xã Lũng Cú nằm trên điểm cao nhất của cao nguyên đá Đồng Văn, cho nên là khí hậu ở đây lạnh hơn so với những xã khác ở Hà Giang. Đó, đi dọc đường mà thấy mấy cái mũ bảo hiểm màu vàng vàng này là chắc chắn là khách du lịch luôn. Mình sợ nhất khi đi trên những cái cung đường hoang vắng như thế này á là xe nó mà có sự cố một phát á là rất là phiền. Dắt bộ cũng xa, mà gọi điện thoại cho nhà xe thì họ sẽ tìm cách họ hỗ trợ, nhưng mà cũng không có nhanh được đâu. Quãng đường từ Hà Giang đi Quảng Bạ, Yên Minh thì dọc đường có rất nhiều cây xăng, cứ vài chục km là lại có một cây xăng. Nhưng mà từ Yên Minh lên tới Lũng Cú thì theo như mình thấy là không có cây xăng nào. Cho nên là từ Yên Minh các bạn hãy đổ đầy xăng một lần nữa nhé. Rồi cuối cùng thì tụi mình cũng đã tới Lũng Cú. Các bạn có thấy cái cột cờ xa xa ở trên đồi kia không? Đó chính là cột cờ Lũng Cú. Sau bao khó khăn gian nan vất vả thì cuối cùng tụi mình cũng đã tới được Lũng Cú, làng Lô Lô Chải. Ở trong làng Lô Lô Chải thì có rất là nhiều homestay khác nhau. Các bạn có thể lên Google search cái từ khóa là homestay Lô Lô Chải thì các bạn tha hồ mà lựa chọn. Còn tụi mình thì tụi mình ở cái homestay là Lullaby Lô Lô Chải. Lô Lô Chải là một ngôi làng rất xinh các bạn, và đây là cái phòng mà mình đặt riêng cho 2 người. Còn bạn nào ở homestay ở chung cho tiết kiệm chi phí thì ở phía bên này. Lô Lô Chải là nơi an cư, lập nghiệp, sinh sống của người đồng bào Lô Lô. Thì cái ngôi làng này nằm ngay dưới chân cột cờ Lũng Cú luôn các bạn. Nếu có thời gian và không ngại cái khí hậu lạnh buốt nơi đây thì bạn hãy dạo một vòng Lô Lô Chải để có cho mình những bức ảnh thật đẹp. Và tối đến thì mình ăn phần lẩu 2 người của homestay Lullaby. Có một lưu ý là nếu mà bạn muốn ăn tối tại homestay thì các bạn hãy báo trước cho homestay tầm 1-2 ngày, bởi vì cái điều kiện đi lại ở đây rất khó khăn, cho nên các bạn phải báo trước thì homestay họ mới chuẩn bị kịp. Nhiệt độ vào buổi tối nơi đây khoảng 10 độ C các bạn, thật sự là tụi mình cảm thấy sốc nhiệt luôn. Hello các bạn, đây là chuyến đi tốn tiền di chuyển nhất của tụi tôi và thời gian hầu hết trong chuyến này đều là ngồi trên phương tiện di chuyển, đủ thể loại phương tiện di chuyển luôn. Đi rất mệt luôn các bạn, đi đường đèo á, di chuyển có tầm 160 km nè, mà đường đèo á, đi mệt kinh khủng luôn. Là đi cho từ mấy ba. Sáng hôm sau thì tụi mình tranh thủ dậy sớm để chụp ảnh bình minh các bạn, và sau đó là đi cột cờ Lũng Cú.
tham quan cột cờ Lũng Cú xong rồi thì tụi mình khởi hành chuyến hành trình ngày thứ hai tại Hà Giang, đi Đồng Văn, Mèo Vạc và nghỉ đêm tại làng Hờ Mông Bả Vi.